Xin chào mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Quanh Việt Nam và đây là Quanh News số phát sóng thứ 12. Hãy cùng mình cập nhật qua những thông tin hot của Autodesk đang diễn ra cũng như các chính sách được cập nhật và các bài viết không thể bỏ qua về công nghệ trong video tuần này nhé. Với số phát sóng lần này, Quanh muốn gửi đến các bạn một tin tức liên quan đến sự kiện Logitech sử dụng Fusion 360 để phát triển dòng tai nghe chơi game mới. Logitech được biết đến là nhà thiết kế hàng đầu về thiết bị điện tử tiêu dùng, đã phát triển dòng tai nghe chơi game nhẹ nhiều tính năng được ra mắt vào tháng 9 vừa rồi, có tên gọi là G435 Lightspeed. G435 được đánh giá là cực kỳ nhẹ, mỏng, tai nghe không có cảm giác nặng đầu hoặc kẹp quanh tai quá chặt. Hầu như không có bất kỳ lớp đệm nào xung quanh băng đô, chỉ là một mảnh vải mỏng thoáng khí được quấn quanh nó. Đặc biệt, G435 đem lại âm thanh mạnh mẽ và rõ ràng, các mic tạo trùm giúp giảm tệp âm nền và hơn hết, các bộ phận nhựa được làm từ 22% nhựa tái chế hậu tiêu dùng đạt tiêu chuẩn chứng nhận Carbon Neutral. Tại Autodesk University vừa qua, nhà thiết kế chính của Logitech, Peter Wu đã có trao đổi rằng Fusion 360 không chỉ là một công cụ thiết kế mà còn mang lại giá trị bổ sung cho quy trình làm việc của Logitech thông qua tạo mẫu nhanh và nguồn dữ liệu chung cho phép dễ dàng truyền đạt các thay đổi trong toàn tổ chức. Logitech đã có thể kết hợp Fusion 360 vào cơ sở hạ tầng thiết kế và phát triển hiện có của mình mà không cần phải cắt hay thay thế để khám phá các khả năng của bộ công cụ hiện đại này. Các bạn cảm nhận như thế nào về chiếc tai nghe này? Hãy để lại bình luận bên dưới để chúng ta cùng trao đổi nha! Vào ngày 23 tháng 10 vừa qua, Quanh Việt Nam đã tổ chức buổi webinar với chủ đề tạo thư viện cho frame design trong Autodesk Inventor, được sự đón nhận nhiệt tình của tất cả quý khách hàng. Nội dung chính của buổi webinar bao gồm tạo file IDCL và thiết lập đường dẫn thư viện, thêm chi tiết vào Content Center. Trong buổi webinar lần này, Quanh cũng đã có cơ hội để trao đổi với người dùng và giải đáp các thắc mắc trong việc tạo thư viện Frame Design. Có thể thấy, tạo thư viện Frame Design trong Inventor sẽ giúp bạn tiết kiệm thời gian và nâng cao trải nghiệm khi sử dụng phần mềm Inventor Professional. Quanh có đính kèm link bên dưới phần mô tả, bạn có thể xem lại video record về buổi webinar này để xem chi tiết cách thao tác như thế nào nhé. Sau rất nhiều video, webinar và bài viết giới thiệu về Add-in Speed Tool trong Inventor, Quanh nhận được rất nhiều ý kiến và thắc mắc từ khách hàng rằng làm thế nào để sở hữu Add-in Speed Tool này hay chi phí triển khai sẽ ra sao. Nhận thấy được sự quan tâm của tất cả các khách hàng, Quanh Việt Nam sẽ cho ra mắt chương trình tặng miễn phí tool Add-in này cho những khách hàng của Quanh đang sở hữu bộ giải pháp thiết kế cơ khí kỹ thuật Product Design and Manufacturing. Khi quá trình đăng ký hoàn tất, người dùng sẽ nhận được email thông báo bao gồm key, file cài đặt và tài liệu hướng dẫn kích hoạt. Với mong muốn chia sẻ những công cụ hay và thú vị tới người dùng, Quanh rất mong nhận được nhiều đánh giá từ phía người dùng. Mọi ý kiến đóng góp của khách hàng là động lực để cho đội ngũ chuyên gia của Quanh tung ra những bản cải tiến mới hơn nữa, giúp đáp ứng và mang lại sự trải nghiệm cho khách hàng. Ngoài ra, với mong muốn có thể giúp cho người dùng khác trải nghiệm Add-in này, Quanh có hỗ trợ đăng ký dùng thử trong vòng 30 ngày. Các bạn có thể đăng ký đường link bên dưới phần mô tả để trải nghiệm công cụ này nhé. Gia công là một công đoạn quan trọng trong quy trình thiết kế và sản xuất của sản phẩm, và Autodesk cũng cung cấp cho người dùng các giải pháp CAM, hỗ trợ lập trình cũng như mô phỏng gia công với các dạng sản phẩm từ đơn giản đến phức tạp. Hãy cùng tìm hiểu các nhóm phần mềm CAM của Autodesk qua bản tin lần này nhé! Với phần mềm CAM, tích hợp sẽ hỗ trợ cho người dùng dễ dàng có thể lập trình CNC cho các chi tiết cũng như nhanh chóng trên cùng nền tảng của phần mềm thiết kế 3D. Khi lập trình gia công với Inventor trong Inventor Professional, các đường chạy giao cũng sẽ được tự động cập nhật khi thiết kế của bạn thay đổi. Người lập trình không phải tốn thời gian tạo lại các đường chạy giao. Fusion 360 là một phần mềm hoạt động trên nền tảng cloud. Các giải pháp CAM trong Fusion 360 cũng được Autodesk mở rộng để cho phép người dùng Fusion 360 có thể truy cập và sử dụng thêm nhiều khả năng tính toán đường chạy giao cao cấp với gói mở rộng Machining Extension, giúp tận dụng tốt hơn các máy CNC và tăng chất lượng cho chi tiết.
Giải pháp cam, lập trình tự động Filter Cam của Autodesk sẽ giúp bạn tự động hóa quá trình lập trình gia công cho các chi tiết, rút ngắn thời gian lập trình cho phay, tiện CNC hoặc cắt dây. Đối với các dạng sản phẩm đơn giản và sản xuất với số lượng lớn thì công việc của bạn sẽ trở nên đơn giản hơn vì Filter Cam đã hỗ trợ và tự động lập trình đường chạy dao cho các chi tiết của bạn. Và cuối cùng đó chính là phần mềm cam gia công tốc độ cao, nhiều trục chuyên nghiệp. Với Power Mill sẽ hỗ trợ lập trình gia công khuôn mẫu, khuôn đúc và các sản phẩm có độ phức tạp cao, với hiệu suất và chất lượng các hệ máy từ 3 đến 5 trục. Các chiến lược chạy dao đạt hiệu quả cao cũng như khả năng tùy chỉnh đường chạy dao sẽ giúp tăng cường chất lượng sản phẩm của bạn trong quá trình gia công. Để có thể biết thêm về các phần mềm trong từng lĩnh vực phân tích và mô phỏng trên, các bạn có thể truy cập đường dẫn được đính kèm bên dưới phần mô tả nhé. Công nghệ Generative Design được Autodesk nhắc đến rất nhiều trong thời gian qua. Công nghệ này áp dụng cho cả ngành xây dựng và thiết kế cơ khí. Nó sử dụng trí tuệ nhân tạo để tạo ra hàng chục đến hàng nghìn tùy chọn thiết kế khác nhau dựa trên những ràng buộc và giá trị ban đầu mà người kỹ sư quy định. Với người dùng Inventor, sẽ không còn quá xa lạ với mô đun tối ưu khối lượng Shape Generator. Cao cấp hơn của bài toán này, chúng ta sẽ có mô đun Generative Design trong Fusion 360. Với một bài toán về Generative Design, người dùng cần xác định các thông số đầu vào, điều kiện biên, các vùng cần giữ lại của chi tiết và các phương pháp gia công. Sau đó thực hiện gửi bài toán liên hệ thống tính toán của Autodesk và chờ kết quả. Trong thời gian ngắn, công nghệ Generative Design sẽ ước lượng tính toán để đưa ra hàng loạt kết quả phù hợp với những điều kiện mà người dùng đưa ra trước đó. Và tất nhiên, các kết quả trên đã được tối ưu và có thể sử dụng trong quá trình gia công sản xuất. Qua đó, cũng cho thấy được sức mạnh của Generative Design, người dùng có thể lựa chọn các thiết kế ưng ý nhất để lấy về. Lưu ý rằng, mỗi lần thực hiện bài toán và lấy mô hình về như vậy, thì người dùng cần trả một lượng credit nhất định cho Autodesk. Có thể là 25 credit cho mỗi lần tính toán và 100 credit để tải mô hình về. Hoặc nếu bạn có nhu cầu sử dụng công nghệ này, bạn có thể sử dụng gói Generative Design Extension để có thể tính toán và tối ưu thêm nhiều dạng sản phẩm khác nhau nha. Ở các số phát sóng lần trước, OneGuide Việt Nam đã giới thiệu đến các bạn một số tính năng của Autodesk Build với sự nổi bật của app Landry Build. Hôm nay mình sẽ gửi thêm một tính năng vô cùng hữu ích, đó chính là tính năng tạp issue. Đây là công cụ giúp cho người dùng quản lý các lỗi defect và các vấn đề khác tại công trường. Trước đây, theo cách truyền thống sẽ có đơn vị quản lý các bản defect nằm trong file Excel, nhưng qua một thời gian thì không ai cập nhật và không ai phản hồi lại các issue trong file Excel đó, và thông tin không còn chính xác nữa. Với issue trong Autodesk Build, người quản lý hoàn toàn kiểm soát được tất cả các vấn đề còn tồn đọng, phát sinh và những hình ảnh trực quan rõ ràng liên quan đến vấn đề đó. Ngoài ra, còn giúp cho người dùng trích xuất báo cáo chỉ bằng một cú click chuột. Các bạn có thể tham khảo chi tiết tại video OneGuide đính kèm bên dưới phần mô tả nhé. Với chuyên mục câu chuyện thành công ngày hôm nay, OneGuide muốn đem đến cho các bạn một câu chuyện khá thú vị xoay quanh về cuộc đời của Henry Ford, người sáng lập công ty Ford Motor và một trong những người đầu tiên tiên phong áp dụng sản xuất dây chuyền lắp ráp trong ngành công nghiệp ô tô. Trải qua nhiều sự kiện đáng nhớ và Henry Ford đã lập ra công ty Ford Motor năm 1903 cùng với một nhà đầu tư khác và 28.000 đô tiền vốn. Ngày 1 tháng 10 năm 1908, công ty Ford tung ra Model T được thiết kế bởi một người Hungary Joseph Galam. Với tay lái bên trái, thứ mà mọi công ty khác đã sớm sao chép, chiếc xe rất đơn giản để lái, dễ sửa chữa và không tốn kém. Vào năm 1925, Model T đã có giá phải chăng là 260 đô la, tương đương với 3.837 đô la ngày nay. Doanh số bán hàng tăng vọt thông qua những nỗ lực này. Ford đã cách mạng hóa môi trường nhà máy, tạo ra một hệ thống dây chuyền lắp ráp giúp cải thiện đáng kể hiệu quả sản xuất. Tổng cộng, công ty Ford Motor đã sản xuất 15 triệu chiếc Motor TS, đó là một con số khổng lồ. Henry có 20 địa điểm ở Hoa Kỳ là địa điểm để lắp ráp Model TS và 21 địa điểm khác trên khắp thế giới. Vào ngày 7 tháng 4 năm 1947, Henry Ford qua đời vì xuất huyết não, lúc ấy ông 83 tuổi. Có thể thấy, Henry Ford là một thiên tài về kỹ thuật, có 102. Ông đã khơi mào một cuộc cách mạng công nghiệp, thay đổi mãi mãi cách mọi người làm việc, xây dựng và thiết kế. Các kỹ sư và nhà sản xuất trên khắp thế giới tiếp tục hình dung một tương lai tươi sáng hơn dựa trên nền tảng mà Ford đã đặt ra. Hiện tại, cùng với sự cải tiến về mẫu mã của sản phẩm, Autodesk cũng là một sự lựa chọn tuyệt vời cho các công ty tập đoàn sử dụng để làm công cụ thiết kế, điển hình như Toyota, Hyundai và các hãng xe điện Tesla.
Cảm ơn tất cả các bạn đã lắng nghe. Chúc các bạn một ngày mới nhiều năng lượng, tích cực và bình an. Hẹn gặp lại các bạn ở số phát sóng tiếp theo nhé!